Chào bạn đến với podcast Hà Vũ. Podcast chia sẻ những hiểu biết, phương pháp, kinh nghiệm để có thêm nhiều hạnh phúc trong cuộc sống và trong dạy con. Podcast này sẽ được phát vào lúc 15 giờ chiều, giờ Đức, 2 tuần một lần vào ngày Chủ nhật, giờ mùa đông, tức là vào 21 giờ tối, giờ Việt Nam. Các bạn có thể nghe những chia sẻ này qua podcast Happy Parenting trên các nền tảng Anchor, Spotify, Google Podcast và Amazon Music cũng được phát cùng ngày. Tuần vừa rồi, sau khi đã chuẩn bị gần xong nội dung cho số podcast ngày hôm nay, thì đầu tuần này tôi nhận được tin nhắn và đề nghị của một người bạn về một đề tài liên quan đến việc cha mẹ nên làm như thế nào để xây dựng lòng tự tin từ bên trong cho con. Nhất là khi con bị trêu đùa ở trường tới mức không chịu nổi và phải bùng nổ cảm xúc. Ngay lập tức tôi nghĩ đến đề tài bắt nạt học đường là một vấn đề hết sức nhức nhối ngay cả ở trên nước Đức này. Dù đề tài này có thể không đúng là điều mà bạn tôi đang gặp phải, nhưng tôi hy vọng một số nội dung trong đó sẽ hữu ích với bạn và con. Trước khi đi vào nội dung chính thì tôi muốn chia sẻ rằng kiến thức thì vô hạn, còn hiểu biết, kinh nghiệm của con người là hữu hạn. Những chia sẻ của tôi cũng nằm trong phần hữu hạn đó, chỉ là một góc nhìn nhỏ trong vô số góc nhìn. Vì thế nên tôi mong là khi nghe các chia sẻ trên podcast Hà Vũ thì các bạn không nên tin hay hưởng ứng áp dụng ngay, mà hãy luôn nghe một cách thông minh, có chọn lọc, bằng cách đặt ra những câu hỏi và tự kiểm chứng lại bằng kinh nghiệm cá nhân và hiểu biết của mình. Vì là chia sẻ chung chung nên nhiều khi nó sẽ không đúng với trường hợp của bạn. Bởi vậy, với những ai đang cần tư vấn, khai vấn riêng về đề tài này thì có thể liên hệ qua email tôi để ở phần thông tin của kênh. Theo như thông tin thống kê tôi tìm hiểu, thì hàng năm có khoảng 500.000 học sinh ở Đức là nạn nhân của nạn bắt nạt học đường. Thậm chí có thống kê cao hơn gấp đôi và gấp 3 con số này. Và theo nghiên cứu PISA năm 2017 của OECD là Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế, thì ở độ tuổi 15, cứ 6 học sinh thì có một em bị bắt nạt học đường. Bắt nạt học đường thực sự là một vấn đề hết sức nhức nhối, thậm chí nảy mầm bén rễ từ khi trẻ còn rất nhỏ. Nhiều trẻ bị bắt nạt không hề ý thức được mức độ nghiêm trọng mà mình đang gặp phải, cũng như là trẻ thực hiện hành vi bắt nạt không ý thức được những tổn thương sâu sắc, thậm chí hậu quả khủng khiếp do lời nói, hành động của mình có thể gây nên. Bắt nạt thì có nhiều mức độ khác nhau, từ cười cợt, chế giễu, lăng mạ, chửi bới, cô lập, có thể leo thang đến hành hung, quấy rối, gây sức ép, tra tấn về mặt tinh thần. Hậu quả thậm chí gây nên những tổn thương sâu sắc, khiến có những trường hợp trẻ bị bắt nạt phải tìm đến cái chết vì không chịu nổi áp lực, vì bị đè nén, vì bị tan vỡ từ bên trong, vì không dám chia sẻ cùng ai, vì không biết cách chống đỡ, ứng xử và vì không nhận được sự giúp đỡ kịp thời. Có trường hợp bắt nạt chỉ là hình thức đơn lẻ cá nhân, nhưng phần lớn là cả một nhóm đứng đằng sau, hùa vào ức hiếp bắt nạt một người, thậm chí tồi tệ hơn là cả lớp cùng làm việc này. Nguyên nhân của việc bị bắt nạt trở thành nạn nhân rất đa dạng. Theo một cuộc khảo sát ở trẻ về việc nguyên nhân vì sao các em bị bắt nạt, thì 20% cho rằng mình bị bắt nạt do hình thức bên ngoài. Kế đến 18% không biết vì sao mình bị bắt nạt, số còn lại không muốn chia sẻ về nguyên nhân bị bắt nạt, và giải rác 5-7% cho rằng mình bị bắt nạt do khác biệt về nguồn gốc, màu da, tôn giáo, tuổi tác, giới tính và xu hướng tính dục. Những trẻ, học sinh nhỏ, yếu, khiếm khuyết, có vẻ ngoài khác biệt, có thành tích nổi trội hay yếu kém, cố gắng thể hiện bản thân, không biết tự phòng vệ là những đối tượng dễ bị bắt nạt. Những trẻ từng là nạn nhân cũng có thể quay trở lại thành người bắt nạt để trả thù lại hành động của bạn bè, hay là để cân bằng lại những cảm xúc ức chế bị dồn nén từ bên trong. Ngoài ra, nhiều khi trẻ bị bắt nạt đơn giản chỉ là bị bạn bè thấy ghét, thấy không thích nên có làm có nói bất kỳ điều gì cũng sẽ bị không ưa. Đặc biệt, có một lý do mà tôi cho là đáng để chú ý, đó là môi trường học tập không lành mạnh, sự phân chia nhóm học sinh không kỹ lưỡng hay nề nếp quy tắc không đầy đủ, rõ ràng, dứt khoát, cũng như sự hợp tác giữa thầy cô, nhà trường với gia đình lỏng lẻo, thúc đẩy vai trò thủ phạm và vai trò nạn nhân trong vấn nạn bắt nạt học đường. Vậy những lý do chính khiến trẻ trở thành thủ phạm đi bắt nạt là gì? Theo những nghiên cứu và khảo sát về vấn đề này, thì những trẻ có một cuộc sống gia đình phức tạp, khó khăn, thiếu tự tin vào giá trị của bản thân, không được yêu thương quan tâm đúng mức, bị tổn thương từ bạo lực gia đình,
bị cha mẹ sỉ nhục, đánh đập, chửi bới, căng thẳng cảm xúc, trầm cảm. Trẻ có những trải nghiệm mất mát, chia cắt như là bố mẹ chia tay, mồ côi. Những trẻ có những hành vi hung hăng, thiếu kiểm soát cảm xúc, bị áp lực từ gia đình, hay đã từng là nạn nhân của bắt nạt sẽ dễ trở thành thủ phạm đi bắt nạt. Nhìn chung thì mỗi trẻ cũng như mỗi người chúng ta đều có thể trở thành thủ phạm bắt nạt người khác theo một mức độ nặng nhẹ khác nhau nếu như không ý thức được hành vi và lời nói của mình. Những việc như là trêu đùa, cười cợt vô ý, tưởng như vô hại, nhiều khi cũng có thể gây ra những tổn thương lớn như những hành động bạo lực, quấy rối, cô lập, xa lánh gây nên, tùy thuộc vào khả năng chịu đựng của mỗi đứa trẻ. Bởi vậy, nguyên tắc chung để đánh giá mức độ nghiêm trọng của sự việc không phải chỉ dựa vào hành động bắt nạt ở mức độ nào mà phải được dựa trên mức độ tổn thương của nạn nhân. Tuy nhiên, như nhiều vấn đề quan trọng khác, bắt nạt học đường chưa thực sự nhận được sự quan tâm đúng mức của người lớn và xã hội. Những lời chia sẻ, cảnh tỉnh, kêu cứu của trẻ nhiều khi bị phớt lờ, không được coi trọng. Cũng như nhiều trẻ bị bắt nạt thường không dám kể cho cha mẹ, người lớn về vấn đề của mình vì có những lo lắng riêng, vì sợ, vì nghĩ rằng sự việc sẽ trở nên tồi tệ hơn nếu mình tiết lộ cho người lớn. Vậy thì làm thế nào chúng ta có thể nhận biết là con mình là nạn nhân đang bị bắt nạt? Thực ra nếu chúng ta sát sao và tinh ý, nếu chúng ta lắng nghe và coi trọng những điều con chia sẻ thì sẽ nhận thấy những thay đổi ở con và nhận ra được vấn đề mà con đang gặp phải. Nếu kết nối của chúng ta với con tốt, con tin tưởng và cởi mở chia sẻ thì chắc chắn việc nhận biết con có những tổn thương, có áp lực từ bên ngoài không phải là điều gì đó quá khó khăn. Nhưng trong trường hợp chúng ta đang gặp những khó khăn nhất định trong kết nối với con không chịu chia sẻ tâm tư tình cảm, thì có thể dựa vào những dấu hiệu sau đây để biết rằng con đang không ổn và cần sự giúp đỡ. Đó có thể là việc con thu mình lại, không còn vui vẻ bình thường như trước kia, thường xuyên ủ rũ, buồn rầu hay cáu giận vô cớ. Con không thích đến trường, chán nản, sa sút trong việc học. Con ngủ không ngon, sợ hãi, bất an. Có những lời nói, hành động tiêu cực hơn bình thường, hoặc có những dấu hiệu trầm cảm. Tạm thời thì chúng ta có thể chia ra làm 4 giai đoạn phát triển tâm lý khi con bị bắt nạt như sau. Giai đoạn 1, thường bắt đầu của việc bị bắt nạt, trẻ cảm thấy mình có lỗi, cho rằng mình đã làm điều gì đó không phải nên đáng bị đối xử như vậy. Đây là cách nghĩ thông thường không chỉ ở trẻ mà ở cả người lớn chúng ta. Và thường ở giai đoạn này, sự việc được nhìn nhận theo chiều hướng vô hại nên trẻ không thực sự quan tâm đến việc phải làm gì đó để giải quyết vấn đề. Giai đoạn 2, tiếp theo, nếu mâu thuẫn, khúc mắc cá nhân không được giải quyết ổn thỏa thì sẽ dẫn đến việc hình thành những ác cảm, định kiến cá nhân ngày càng leo thang. Sự lôi kéo bắt đầu hình thành và trẻ trở thành mục tiêu rõ ràng của những hành vi, lời nói bắt nạt một cách có hệ thống và tổ chức hơn với sự tham gia của nhiều người. Giai đoạn 3, trẻ bị bắt nạt sẽ có những biểu hiện mà khi chúng ta nhìn nhận được rõ ràng thì đã ở trong một tình trạng tương đối nghiêm trọng, cần phải có những cách thức và biện pháp kịp thời để được giúp đỡ. Đó là những dấu hiệu mà tôi đã liệt kê ở trên. Đây là lúc trẻ bắt đầu cảm thấy vô vọng, hoang mang, hoài nghi về chính bản thân mình, cô lập mình lại, phản ánh mức độ leo thang của hành động bắt nạt của thủ phạm. Giai đoạn 4 là mức độ nghiêm trọng khi các biểu hiện ở giai đoạn 3 sau một thời gian không được can thiệp kịp thời được đẩy lên một mức độ cao hơn nữa. Đây là lúc trẻ chán ngán và bắt đầu có những suy nghĩ tiêu cực như là tự tử và bắt đầu thực hiện hành động tự tử. Vậy là cha mẹ, chúng ta cần phải làm gì để hỗ trợ con chống đỡ và vượt qua những khủng hoảng tổn thương do bị bắt nạt gây nên? Tôi có quan niệm rằng phòng ngừa tốt hơn là chống đỡ, cũng tương tự với phòng ngừa bệnh tật. Việc chú ý ăn uống, chăm sóc sức khỏe hàng ngày, tầm soát kiểm tra định kỳ để phát hiện mầm mống bệnh tật sớm luôn tốt hơn là việc đã đến lúc bệnh tình trở nặng mới cuống quýt tìm cách chữa trị, giải quyết. Bởi với một nền móng vững chắc thì việc giải quyết khó khăn, rắc rối nhiều khi sẽ trở nên đơn giản hơn rất nhiều, chứ không phải chật vật khốn khó mà nhiều khi phải tuyệt vọng vì không thể giải quyết hay cứu giúp nổi. Đối với việc nuôi dạy con nói chung và việc đối phó khi con bị bắt nạt cũng tương tự như vậy. Cho nên với phần này tôi sẽ dài dòng một chút, tóm tắt lại một số ý mang tính chất nền tảng đã được đề cập đến trong nhiều podcast trước đây. Sau đó tôi sẽ chia sẻ trải nghiệm cá nhân của mình và cách thức phòng ngừa cộng với một số giải pháp mà chúng ta có thể can thiệp kịp thời một cách hiệu quả. Theo hướng phòng ngừa thì sẽ có một số điều cơ bản như sau. Thứ nhất, đó là yêu thương,
quan tâm, dành thời gian chăm sóc con, xây dựng, củng cố kết nối để gia đình là điểm tựa tinh thần vững chắc cho con, là nơi con tin tưởng, chia sẻ những tâm tư tình cảm của mình. Những điều này thì không phải là đợi đến lúc con gặp vấn đề mới cuống quýt vội vàng chỉnh đốn lại, mà là một quá trình mà chúng ta cần phải được chú ý ngay từ ban đầu khi nuôi dạy con, để nó có đủ thời gian mà thẩm thấu, mà ngấm sâu vào bên trong con, khiến con có cảm giác an toàn, yên ấm vững chãi từ bên trong. Thứ hai là tôn trọng con, xây dựng lòng tự tôn, tin tưởng con, ghi nhận mọi cố gắng của con và cho con biết chúng ta luôn ở bên cạnh con cho dù có chuyện gì xảy ra. Thứ ba là hướng con tự lập không chỉ trong hành động mà trong cả suy nghĩ, để không bị phụ thuộc cảm xúc vào những sự việc xung quanh. Ví dụ như chúng ta cho con hiểu ý kiến thiếu thiện chí của ai đó về con chỉ là một suy nghĩ, quan điểm, thậm chí định kiến cá nhân. Nó có thể đúng với họ nhưng không đúng với con. Đương nhiên những điều này nói luôn dễ hơn làm, bởi tác động ảnh hưởng của những suy nghĩ, lời nói bên ngoài đến bản thân mỗi người, nhất là lên con trẻ, mạnh mẽ hơn chúng ta tưởng. Nhưng nếu những điều này được nhắc đi nhắc lại nhiều lần, thường xuyên và liên tục trong sự nhất quán với hành động và lời nói của chúng ta, thì nó cũng sẽ dễ ăn sâu bám rễ vào bên trong suy nghĩ của con và giúp con ý thức, tự chủ hơn trước những đánh giá của người khác về bản thân mình. Thứ tư là không nên bao bọc, che chở, bênh vực con thái quá. Việc chúng ta luôn nhìn nhận con mình dưới vai trò nạn nhân, luôn đổ lỗi cho hoàn cảnh, đổ lỗi cho người khác, không chịu nhìn nhận vấn đề một cách rõ ràng, công tâm, không tự thấy được những vấn đề, trách nhiệm của bản thân mình trong vai trò làm cha mẹ, không giúp con học cách chịu trách nhiệm, sẽ lấy mất cơ hội tôi luyện tấm áo giáp để con tự vệ, tự đứng lên sau mỗi vấp ngã sau này. Mỗi đứa trẻ sinh ra, bản thân đã tiềm tàng một sức mạnh to lớn, đã có thể sống sót sau quy trình sinh tử chọn lọc khắc nghiệt của tự nhiên. Nhiều khi chính sự giáo dục không đúng cách và hoàn cảnh môi trường sống lại chính là nguyên nhân bào mòn sức mạnh này và khiến đứa trẻ trở nên yếu ớt, tự ti, rụt rè, sợ hãi. Khi tôi đang chia sẻ với các bạn những điều này, thì tâm trí của mình đang nhớ lại những đứa trẻ đã được nhìn nhận là yếu ớt, tự ti mà tôi đã đồng hành. Có những em chỉ qua một thời gian rèn luyện đã trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết, có thể nói dõng dạc lên suy nghĩ của mình, thể hiện cho bạn bè thấy điều mình không thích và học cách tự vệ, giải quyết vấn đề khi có mâu thuẫn, xung đột. Quá trình này tuy cần thời gian dài ngắn khác nhau, nhưng có một điều tôi có thể chắc chắn khẳng định là khi được yêu thương, quan tâm, hỗ trợ và tin tưởng thì trẻ sẽ mạnh mẽ, tự tin hơn vào chính bản thân mình rất nhiều. Niềm tin mạnh mẽ vào những đứa trẻ chính là thứ mà chúng cần ở người lớn chúng ta. Sự đắn đo, ngờ vực ở bên trong, không nhất quán với lời nói bên ngoài của chúng ta sẽ khiến cho điều mà ta truyền tải cho con không thể phát huy được tác dụng. Thứ năm là hỗ trợ sự tự tin, đầu tư vào phát triển thể chất của con bằng cách cho con tham gia các hoạt động vận động, chơi một môn thể thao nào đó mà con thích, cho con học võ thuật, học về các kỹ năng tự vệ, kỹ năng giải quyết xung đột từ những người có chuyên môn. Nhiều khi do những đánh giá, quan điểm không đúng về lợi ích của thể thao mà chúng ta chưa có đầu tư xứng đáng cho con trong việc phát triển thể chất, mà chỉ tập trung chú ý đến các kỹ năng mềm và các kiến thức học thuật. Nhưng theo hiểu biết và kinh nghiệm làm việc làm mẹ nhiều năm của tôi thì đầu tư vào phát triển thể chất cho con luôn là một đầu tư khôn ngoan và đúng đắn. Đương nhiên những điều này không phải là đảm bảo vững chắc cho việc con không bị bắt nạt, mà nó là nền móng để khi con trở thành đối tượng bị bắt nạt, con sẽ có đủ sức mạnh để không bị tổn thương hay bị lún sâu vào những tổn thương do việc bị bắt nạt có thể gây nên. Bởi khi phải đối đầu với một nhóm đang chống lại con thì xét về nhiều khía cạnh, con bị bất lợi hơn rất nhiều. Nhân đây thì tôi cũng chia sẻ một trải nghiệm bị bắt nạt của mình khi đang học cấp 1. Khi đó, tôi không phải là người duy nhất bị bạn đó bắt nạt, trêu đùa hay chửi bới, mà nhiều bạn khác cũng bị như vậy, thậm chí có bạn bị đánh. Có những ngày tôi đến trường và thấy tên mình cùng tên bố mẹ mình bị viết lên bản tin ở trường với những lời lẽ không tốt. Việc bạn đó đứng trước cổng nhà tôi, trêu đùa và khiêu khích cũng không phải là việc gì đó quá xa lạ. Nhưng có một điều là sau những sự việc như vậy, tôi không thấy sợ hãi, không thấy mình rụt rè, nhút nhát, tự ti hơn hay thấy mình bị một tổn thương nào đó để lại dấu vết cho đến bây giờ.
Ngay sau khi không học cùng lớp với bạn đó, tôi cũng không có oán hận dù lúc bị bắt nạt như vậy, thì đương nhiên là tôi rất ghét hoặc là hả hê khi bạn đó bị phạt, và nhiều khi tức đến mức chỉ muốn xông vào đánh cho bạn đó một trận. Nhưng ý thức mình nhỏ hơn, lại yếu hơn, không có khả năng thắng và có thể gây thù chuốc oán thêm, làm sự việc tồi tệ hơn, nên tôi đã chọn những giải pháp khác để tự bảo vệ mình. Đó là những cách mà cho đến bây giờ tôi nghĩ là vẫn có thể áp dụng khi bị bắt nạt, nhất là khi bị bắt nạt đơn lẻ như trường hợp của tôi. Thứ nhất là tôi chia sẻ với các bạn của mình ở trong lớp để tìm đồng minh và sự trợ giúp. Tôi có quan hệ rất tốt với các bạn trong lớp và chúng tôi chơi với nhau rất vui vẻ. Điều này khiến tôi cảm thấy mình không đơn độc với vấn đề của mình và có thêm sức mạnh cũng như sự ủng hộ của các bạn. Thứ hai là khi đánh giá được tình hình, đánh giá được sự hung hăng của bạn và quan sát khi bạn bắt nạt bạn khác và biết rằng bạn đó cũng có những vấn đề nhất định nằm trong một số những lý do vì sao trẻ trở thành thủ phạm đi bắt nạt người khác mà tôi đã chia sẻ ở trên, thì tôi quyết định bỏ ngoài tai những lời khiêu khích, trêu chọc và tránh xa bạn đó ra. May là cuối năm học thì tôi lên lớp khác nên từ đó tôi không có gì liên quan đến bạn cả. Thứ ba là tôi trực tiếp thưa với thầy cô giáo, kể về những việc bạn kia đang làm với mình. Tôi nghĩ không chỉ mình tôi làm việc này mà những bạn khác trong lớp cũng làm như vậy. Thầy cô giáo sau đó cũng có những biện pháp cụ thể như là đổi chỗ ngồi, mắng phạt và hạ hạnh kiểm. Và thứ tư, quan trọng nhất, thực tế là bước đầu tiên, nhưng tôi chú ý chia sẻ sau để nhấn mạnh tầm quan trọng của cách này. Đó là tôi kể mọi việc với mẹ mình, không giấu giếm bất kỳ điều gì. Tôi thực sự không còn nhớ mẹ đã làm gì để can thiệp, cũng không nhớ mẹ đã nói gì với mình. Nhưng sau đó tôi cảm thấy nhẹ nhõm và yên tâm hơn rất nhiều. Tôi biết sẽ luôn có mẹ bên cạnh để hỗ trợ mình. Và tôi bị bắt nạt là do bạn ấy không ổn, chứ tôi thì hoàn toàn ổn. Tôi không có lỗi gì trong việc này khi trở thành đối tượng bị bắt nạt. Sự tự tin mạnh mẽ từ bên trong cho đến việc nhìn nhận rõ ràng sự việc cũng như sự dứt khoát ở bên ngoài, có thể là cả sự lì lợm nữa, đã giúp tôi vượt qua việc bị bắt nạt mà không để lại một dấu vết tổn thương gì. Đó cũng là một góc nhìn khác về việc không phải cứ bị bắt nạt là sẽ để lại hậu quả, chấn thương tâm lý, mà tùy vào mức độ của hành vi, lời nói bắt nạt, tùy vào năng lực chịu đựng, tâm thế đối mặt và sự vững chãi từ bên trong của trẻ bị bắt nạt, cũng như sự quan tâm hỗ trợ kịp thời của gia đình, nhà trường, quyết định sự nghiêm trọng hoặc hậu quả có thể đi xa đến mức nào. Vậy về cơ bản, chúng ta có thể làm gì trong vai trò làm cha mẹ khi con bị bắt nạt? Thứ nhất là chúng ta hỗ trợ con về mặt cảm xúc và tinh thần, là điểm tựa cho con, lắng nghe, coi trọng những chia sẻ, tâm sự của con để sớm phát hiện ra sự việc. Chúng ta hay mắc phải suy nghĩ là con phải làm một cái gì đấy thì mới bị như vậy, và nhiều khi coi nhẹ sự việc cũng như những chia sẻ của con. Thực tế nhìn lại những nguyên nhân dẫn đến việc bị bắt nạt mà tôi đã chia sẻ ở trên, thì nhiều khi là không làm gì cả, chỉ cần có vẻ bề ngoài không vừa mắt ai đó, giỏi hơn, được yêu quý hơn, không có mâu thuẫn hay đụng độ gì thì trẻ cũng vẫn có thể trở thành đối tượng bị bắt nạt. Bởi vậy chúng ta hãy thực sự là nơi con tin tưởng để con có thể giải tỏa mọi nỗi niềm, mọi cảm xúc buồn khổ, mọi tức giận mà con đang có. Hãy trao đổi nói chuyện với con để hiểu rõ sự việc, cũng như cùng con tìm ra cách thức để con thử tự tìm cách giải quyết vấn đề. Ngoài ra thì chúng ta nên hỗ trợ con trong mối quan hệ bạn bè. Con thích chơi với ai, muốn chơi với ai thì chúng ta hãy ủng hộ cho tình bạn của con. Khi con có những người bạn tốt và tử tế, con sẽ bớt khó khăn hơn và không bị đơn độc khi phải đối mặt với vấn đề. Điều quan trọng nhất trong mọi trường hợp đó là con giữ được bình tĩnh. Khi đó, con có thể bỏ qua những lời khiêu khích, bình phẩm ác ý, giữ khoảng cách, tránh những tình huống gây nên căng thẳng tranh cãi. Bởi khi khiêu khích không mang đến mục đích thì kẻ bắt nạt sẽ giảm hứng thú về hành vi, lời nói của mình. Còn nếu con đủ tự tin, mạnh mẽ, trong trường hợp sự việc là mâu thuẫn, xích mích giữa hai bên, thì con có thể trực tiếp nói chuyện với bạn, nói rằng con cảm thấy như thế nào, đặc biệt là tránh tranh cãi lôi thôi, lăng mạ qua lại, mà chỉ nên tập trung nói ngắn gọn vào vấn đề, cũng như thông báo rõ ràng điều con mong muốn ở bạn là gì, và bạn nên dừng ngay việc này. Bước cần thiết tiếp theo nếu tình hình không cải thiện, cũng là bước mà chúng ta cần phải thông báo và thống nhất với con. Đó là trao đổi, thông báo với thầy cô và nhà trường về tình hình hiện tại.
Con thường sợ không muốn nói cho thầy cô vì nghĩ mình mang tiếng mách lẻo, các bạn sẽ biết được và làm tình hình ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Còn chúng ta, nhiều lúc vì muốn bảo vệ con và bất bình với những điều xảy ra mà vội vàng liên lạc với trẻ là thủ phạm và gia đình của trẻ để giải quyết vấn đề. Nhưng đây là cách thức mà chúng ta nên tránh, bởi có thể dẫn đến sự đối đầu trực tiếp, sẽ khiến hành vi, lời nói bắt nạt và sự việc xảy ra bị tương đối hóa, cũng như đổ lỗi qua lại lẫn nhau nếu như cả hai bên không bình tĩnh hoặc không có thiện chí. Bởi vậy, chúng ta nên trực tiếp thông báo với thầy cô và nhà trường để trao đổi về cách thức giải quyết cụ thể. Nhiều khi các thầy cô vì nhiều việc cũng không thể quán xuyến hết được tình hình và vì thế không kịp thời phát hiện được những điều xảy ra giữa học sinh với nhau. Và thường thì với những thầy cô có chuyên môn hiểu biết, họ sẽ rất biết ơn nếu chúng ta thông báo cho họ biết điều gì đang xảy ra với con mình, con đang cảm thấy như thế nào và đề nghị sự trợ giúp can thiệp từ nhà trường. Ngược lại, với suy nghĩ thầy cô thì làm được gì, can thiệp được gì, khác với thực tế là họ có rất nhiều quyền lực và ảnh hưởng đến học sinh theo cách này hay cách khác. Ở Đức này, ví dụ như trường học của con tôi, thì nhà trường có concept và cách thức rất cụ thể để đồng hành hỗ trợ học sinh và phụ huynh trong việc này. Ví dụ như nhà trường tổ chức những buổi họp phụ huynh theo chuyên đề, nói chuyện, đánh động phụ huynh về vấn nạn bắt nạt học đường, chia sẻ những cách thức phụ huynh có thể làm để hỗ trợ con. Ngoài ra, trường tổ chức các khóa học đào tạo học sinh các lớp lớn, làm vai trò hòa giải, và những học sinh này sẽ đảm nhận hỗ trợ giúp đỡ các lớp nhỏ hơn để giải quyết các vấn đề xung đột, mâu thuẫn nếu có. Các em nhỏ nếu có khó khăn gì có thể nói chuyện với các anh chị lớn đang phụ trách lớp mình để được giúp đỡ. Các hoạt động của trường cũng hướng đến tinh thần đồng đội, đoàn kết của học sinh. Có các cô giáo có chuyên môn trong vấn đề này đến hướng dẫn cả lớp các cách thức giải quyết xung đột và giúp các em kết nối, tăng tình đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau. Ngoài ra thì ở trong lớp có hộp tâm sự kín mà các em có thể viết các chia sẻ nặc danh vào đó để thông báo cho cô giáo. Chỗ ngồi thường được thay đổi để các em có cơ hội tương tác, giúp đỡ nhau cũng như tăng cường sự tập trung và hiệu quả trong giờ học. Các thầy cô rất chú trọng, quan tâm lắng nghe và có những biện pháp can thiệp kịp thời để hỗ trợ nếu nhận được sự phản hồi của phụ huynh và học sinh. Có thầy cô chuyên về tâm lý có thể tư vấn gia đình và các em nếu có nhu cầu. Theo tôi, tư vấn tâm lý là một trợ giúp quan trọng nếu như bản thân chúng ta không thể tự giúp đỡ con. Trong trường hợp tình hình không thay đổi, thậm chí ngày càng tồi tệ hơn, thì chúng ta cũng có thể nghĩ đến khả năng chuyển lớp, chuyển trường cho con sau khi tư vấn trao đổi cùng thầy cô và với con. Tuy nhiên, đây cũng là một phương án cuối cùng mà chúng ta cần phải cân nhắc kỹ lưỡng. Con tôi đi học ở Đức, may mắn là chưa trở thành đối tượng bị bắt nạt hội đồng. Những tình huống trêu chọc, khiêu khích, nhạo báng, xung đột nhỏ lẻ thì tôi nghĩ là những chuyện mà hầu hết mọi đứa trẻ đều phải trải qua trong quãng đời học sinh của mình. Nhưng tôi cũng biết đến những trường hợp bị bắt nạt bạo lực học đường và cũng đang đồng hành cùng trẻ và phụ huynh trong vấn đề này. Nhiều trẻ bị bắt nạt thường tự tìm cách giải quyết vấn đề của mình, không muốn làm phiền cha mẹ, vì thực tế là chúng ta cũng chỉ đưa ra được vài lời khuyên, lắng nghe, chia sẻ cùng con hay cộng tác với thầy cô để cùng hỗ trợ. Nhưng sau cùng thì con cũng phải tự đối mặt với vấn đề của mình ở trường và không ai trong chúng ta có thể ở bên cạnh và bảo vệ con. Con cần trường lớp để phát triển, để học hỏi, để cọ sát và trong quá trình này sẽ xảy ra những việc ngoài mong muốn của chúng ta. Nhưng chính sự vững vàng mạnh mẽ từ bên trong, chính suy nghĩ tích cực, chan hòa, cởi mở, bao dung, chính thành trì vững vàng từ yêu thương, yên ấm trong gia đình là công cụ tốt nhất, là tấm áo giáp sắt tốt nhất để con tự biết cách bảo vệ bản thân mình. Đó cũng là yếu tố để con không trở thành thủ phạm, thành kẻ đi bắt nạt. Trên đây là một số chia sẻ của tôi về đề tài bắt nạt học đường và một số cách thức mà chúng ta có thể làm để hỗ trợ con đối diện với vấn đề này. Hy vọng là nó có ích với bạn. Nếu con bạn đang là nạn nhân của hành vi bị bắt nạt học đường, tôi mong rằng con sẽ sớm vượt qua. Còn nếu con bạn đang là thủ phạm bắt nạt, tôi mong con sẽ sớm dừng lại. Và cho dù là bạn đang rối bời, lo lắng hay hoang mang, thì tôi chúc bạn sẽ có đủ sự sáng suốt và bình tĩnh để giúp con vượt qua được thử thách này. Và nếu như bạn thấy những nội dung này là hữu ích thì nhờ bạn chia sẻ nó cho bạn bè và người thân của mình để nhiều người biết đến podcast hơn nữa. Cuối cùng thì nhờ bạn bấm nút like, ủng hộ công việc tôi đang làm và bấm nút theo dõi kênh để nhận được thông báo mỗi khi có podcast mới.
Cảm ơn các bạn đã có mặt ở đây và dành thời giờ quý báu lắng nghe những chia sẻ này. Chúc các bạn một ngày Chủ nhật hạnh phúc và bình an. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.